Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ nói chuyện về flycam và làm thế nào để các bạn có được những cái shot như thế này. Với bất kỳ chú drone nào các bạn có, không cần phải FPV nhá, không cần phải drone xịn nhá, bất kỳ chú flycam nào cũng có thể quay, cũng có thể làm được những cái shot như thế. Nghe vẻ hay đúng không? Bắt đầu thôi. Rồi, ok, những cái footage mà các bạn vừa nhìn thấy thì thường chúng ta sẽ làm được ở trên những cái loại flycam đặc biệt tên là FPV drone, hay là có nhiều người gọi là quad racing drone ấy. Nó cũng có rất là nhiều tên thì mình không nhớ được hết đâu. Những cái shot bay đấy thì trông rất là chân thực, trông nó rất là mạo hiểm, trông gọi là nó cuốn hút hơn bình thường rất là nhiều. Và để làm những cái shot đấy thì không thể nào chúng ta quay được từ những cái ví dụ như là Mavic Pro này, Mavic Air, Mavic Mini hay thậm chí là Mavic 2 Pro. Tuy nhiên nhá, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm thế nào đạt được cái hiệu ứng FPV đấy với gần như tất cả những chiếc drone mà các bạn đang bay. Chúng ta cùng đi vào và làm thôi nhé. Cái đoạn video này là một đoạn video rất bình thường, mình quay từ một chiếc Mavic Air, quay 4K 24 frame. Bây giờ về chúng ta sẽ bắt đầu đưa nó vào phần mềm chỉnh sửa video và mình sẽ chỉ các bạn làm thế nào làm được hiệu ứng này nhé. Phần mềm chỉnh sửa video ngày hôm nay chúng ta sẽ sử dụng là Adobe Premiere Pro. Tuy nhiên các bạn có thể làm được cái này trong gần như tất cả các loại phần mềm khác, tại vì gọi là hiệu ứng thôi nhưng mà kiểu áp các thứ lên nó rất là dễ. Rồi bắt đầu nhé. Rồi, đây là giao diện của Premiere Pro và cái shot drone sau khi các bạn đã đưa vào ấy trông nó sẽ như thế này. Đó, nó chỉ là một cái shot rất bình thường, mình chỉ bay qua mấy cây và bay ra phía ngoài hồ thôi. Sự khác biệt đầu tiên lớn nhất và dễ nhận thấy nhất của một footage FPV so với footage kiểu flycam bình thường ấy, đó là footage từ FPV drone nó rất là nhanh. Vậy làm thế nào chúng ta có thể thay đổi sự khác biệt đấy? Thì rất đơn giản thôi, các bạn hãy tăng tốc của footage drone bình thường của các bạn lên. Ví dụ như là footage drone bình thường lúc nãy của mình cho các bạn xem nó dài khoảng bao nhiêu giây đây? 13 giây đúng không? Mình sẽ tăng tốc nó lên một chút, mình sẽ tăng tốc nó lên thành 450%. Rồi, ok, lúc này thì cái footage drone của bạn trông nó sẽ như thế này nhé. Rồi, nó bay rất là nhanh, bay thế là hết thế thôi, không có gì cả. Nhưng mà chúng ta hãy thêm cho nó cái hiệu ứng gọi là chuyển động thay đổi một tí bằng cách chúng ta sẽ đặt những cái keyframe. Bạn nào chưa biết keyframe là gì thì các bạn có thể search thử Google hay YouTube, nó là một khái niệm rất đơn giản thôi. Nhưng để add cái keyframe vào đây thì mình sẽ làm như thế này. Bấm vào footage đó, sau đó chuyển lên cái tab Effect Control ở trên này. Cái keyframe mà mình sẽ muốn tạo ra ngày hôm nay sẽ làm cái keyframe nó kiểu nó xoay một tí. Để làm được điều này chúng ta sẽ đi vào phần rotation ở ngay chỗ này. Các bạn hãy click ngay vào cái biểu tượng ở phần đầu đây để đặt một cái keyframe. Lúc này mình sẽ để cái rotation của mình nó bắt đầu từ khoảng trừ 15 độ đi. Đó, thế là các bạn đang nhìn thấy là cái footage kiểu nó hơi lệch khung hình một tí rồi đúng không? Mình sẽ muốn là cái footage này nó quay kiểu như là từ chéo này, nó quay dần như này. Trong lúc nó đi qua cái hàng cây kia làm cho chúng ta có cảm giác kiểu trông nó FPV hơn một tí. Sau khi mình đã đặt cái keyframe đầu tiên là trừ 15 độ ở đầu của video, mình sẽ di chuyển đến cuối video. Đó, với cái frame này mình sẽ đặt thêm cái keyframe nữa bằng cách mình bấm vào cái dấu ở đây. Và sau đó mình chuyển cái phần phía dưới này thành 10 độ. Đó, mình sẽ cho các bạn xem lại video này từ đầu nhé. Đến bước này chúng ta cũng đã gần xong rồi, tuy nhiên để footage nó đẹp hơn chúng ta sẽ cần phải làm một chút nữa. Đấy là khi các bạn nhìn thấy nó xoay thì có phải các bạn nhìn thấy cái phần đen đen ở phía ngoài đúng không? Làm nào chúng ta có thể sửa cái đoạn đen đen đấy thì rất dễ thôi, chúng ta chuyển scale cái video nó to ra một tí. Một lần nữa các bạn lại chuyển sang cái tab Effect Control ở trên này và đi đến cái phần scale ở đây. Ở đây các bạn có thể scale footage này to ra một tí rồi. Vậy check lại một tí nhé. Đấy, ở phần đầu khi mình để 15 độ footage trông nó vẫn hơi bị lộ phần đen một tí, các bạn sẽ cần scale ra một chút như thế này. Với mình thì scale ở đây với footage 4K thì có lẽ là scale đến mình sẽ scale đến 143%, thế là nó sẽ không bị lộ ra phần đen nữa. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem lại cái footage này của mình nhé. Và rồi, trong footage chúng ta đã hay hơn rất là nhiều đúng không? Tuy nhiên còn vấn đề nữa khi các bạn làm đến bước này đó chính là làm thế nào để trông footage này trông nó blur đi một tí, đúng giống như chúng ta đang bay. Thì mình có mẹo nhỏ cho các bạn, mẹo này mình hướng dẫn từ trước rồi, đó chính là các bạn có thể chuyển vào footage này, xong chuột phải vào đây, chọn Speed Duration, sau đó chọn vào phần Time Interpolation và chọn vào Frame Blending, nhấn OK. Và rồi, thế là trông nó đã kiểu chuyển động, trông nó mờ mờ hơn một tí, giống như chúng ta bay những chiếc FPV thật rồi đúng không?
Tuy nhiên đến đây mình phải nhắc các bạn một chút, đó chính là ở cái footage drone này mình đã phạm một lỗi. Mình không nghĩ đến chuyện là mình về mình sẽ dùng cái footage này để chuyển nó thành footage FPV. Vậy nên mình quay cái footage này nó hơi ngắn một chút. Các bạn cũng thấy được là khi chúng ta muốn áp hiệu ứng FPV này vào, chúng ta phải tăng tốc cái video lên rất là nhanh. Cái đoạn video này của mình lúc đầu nó là 14 giây. Mình tăng tốc lên bây giờ chỉ còn có 3 giây thôi. Vậy nên nhá, hãy nhớ là nếu các bạn có chú ý làm cái footage mà các bạn quay từ drone bình thường thành footage có hiệu ứng FPV thì hãy nhớ là chúng ta lại quay footage đó dài ra một tí. Tuy nhiên nếu các bạn giống mình và quên mất không quay cái footage này nó dài ra ấy, thì mình có một mẹo cho các bạn, đó chính là các bạn có thể gọi là add một tí speed ramp vào cái video của các bạn. Ví dụ như ở đây của mình sẽ cho các bạn xem lại nhé. Đó, mình bay qua hàng cây đấy, đến dừng đúng ngay đây, đến ngay khi nó vừa bay ra khỏi hàng cây ấy, thì mình sẽ cho footage của mình nó chậm lại. Lúc này trông hiệu ứng thị giác nó tạo ra cũng sẽ thú vị hơn một chút, kiểu như là các bạn bay qua hàng cây rất nhanh và khi ra đến hồ các bạn sẽ dừng lại một tí. Và để làm việc này thì cũng rất đơn giản thôi, các bạn hãy đi vào đây nhé và hãy xem lại từ đầu một chút. Nào, bắt đầu bay qua hàng cây này. Rồi đến đây chuẩn bị bay qua. Rồi đến 1 giây chấm 19 chúng ta đã bay qua cái hàng cây rồi. Rồi bắt đầu từ đây cái footage chúng ta sẽ chậm lại một chút. Mình sẽ tạo cái speed ramp ở đây. Thì việc chúng ta cần làm đó chính là đi vào đầu video này. Đó, sau đó các bạn hãy nhìn vào chữ FX màu vàng ở đây, chuột phải vào đó và chọn time remapping. Bạn chọn speed. Rồi lúc này Premiere mở ra chúng ta một cái bản đồ gọi là speed ramp của video rồi đúng không? Việc chúng ta cần làm sẽ là bấm nút P ở trên bàn phím, sau đó chọn một điểm vào đúng cái điểm mà khi cái drone nó vừa bay qua cái hàng cây. Lúc này việc tiếp theo mình sẽ làm đó là chuyển lại nút V, tức là Move Tool, sau đó mình kéo cái đoạn video phía đằng sau này xuống. Vì lúc nãy mình tăng nó lên là 450%, vậy nên bây giờ mình có thể giảm nó xuống còn khoảng 25%, tức là 1/4 tốc độ như vừa rồi thôi. Ok, 27% đi cho chắc. Và hãy cùng xem lại cái footage của chúng ta một tí nhé. Rồi đến đây trông nó cũng khá là ok rồi, nhưng mà tuy nhiên khi cái việc chuyển speed từ nhanh sang chậm ấy nó lại hơi giật một chút. Vậy nên mình sẽ chỉ cho các bạn một cách để làm mượt cái đoạn chuyển ấy đi. Đó chính là các bạn hãy nhìn vào phần này, nó có ngay một cái biểu tượng ở đây. Các bạn có thể bấm vào cái biểu tượng đó, sau đó kéo nó ra một chút. Nó sẽ làm mượt hơn cái sự chuyển speed của chúng ta. Sau đó ở dưới này các bạn sẽ nhìn thấy một cái mà nếu các bạn dùng Photoshop nhiều ấy, thì đây gọi là cái handle. Các bạn có thể kéo cái handle này, xoay nó sang đây một chút. Đó, hãy chỉnh sửa cái phần này một chút nữa. Đó, và thế là chúng ta đã nhìn thấy từ một cái đường kiểu như là đang đi cao sụt phát xuống này, thì cái time remapping chúng ta nó đã kiểu lượn dần xuống phía dưới này một tí rồi. Rồi có một điểm mình vừa nhìn thấy mình muốn nhắc các bạn ngay bây giờ, đấy là khi các bạn kéo footage của các bạn chậm lại và nó dài ra như này ấy, thì cái keyframe lúc nãy của các bạn làm nó sẽ thay đổi. Các bạn có thể nhìn ngay lên phần Effect Control ở trên này. Thì đây là cái keyframe thứ nhất các bạn đặt này. Đây là cái keyframe thứ hai các bạn đặt. Với cái keyframe thứ hai này lúc nãy thì các bạn đặt ở cuối video, nhưng mà tại vì bây giờ các bạn đã làm dài cái video ra, thế nên là nó tụt phát từ cuối vào đến gần giữa của video như này. Việc chúng ta cần làm rất đơn giản thôi, đó chính là nắm cái keyframe này vào, kéo nó xuống cuối cùng. Đó. Bây giờ mình sẽ xem lại thành quả của chúng ta làm từ nãy đến giờ nhé. Đến đây thì mình nhớ ra mình có một mẹo để giúp cho footage này các bạn nó cảm giác thật hơn một tí. Đó chính là các bạn có thể add thêm những cái sound effect vào. Ví dụ như khi các bạn nhìn thấy cái drone của các bạn bay qua 1, 2, 3 cái cây này, thì cứ qua mỗi cái cây các bạn có thể thêm một cái sound effect kiểu như là vù phát vào. Mình sẽ thêm thử cho các bạn xem nhé. Mình có sẵn một cái folder tên là Cinematic Swoosh. Chúng ta sẽ nghe thử xem tiếng swoosh như thế này được chưa nhé. Nghe có vẻ ổn đấy đúng không? Cứ nghe thử nốt đã nhé. 3 weeks later. Rồi ok, vậy là sau rất nhiều thời gian dành tìm kiếm và chỉnh sửa thì mình đã phát hiện ra là mình có thể dùng cái swoosh vào đây. Và mình có lời khuyên cho các bạn, khi các bạn muốn đặt một cái tiếng kiểu như vụt phát qua này ấy, đấy là các bạn hãy đặt cái tiếng đấy kết thúc ngay ở trước cái phần mà các bạn làm speed ramp. Ví dụ như ở trong này, ví dụ như là ngay cái phần mà cái speed ramp của mình nó bắt đầu ở đây này, thì cái tiếng đấy nó đã gần kết thúc rồi. Điều này sẽ làm cho các bạn cảm thấy là khi các bạn xem video cái drone bay rất nhanh, các bạn sẽ nghe tiếng gió ở bên cạnh. Nhưng khi các bạn đã chậm lại rồi thì cái tiếng gió nó sẽ kiểu vụt phát mất đi. Và vậy thôi, video đến đây là hết. Mong rằng cái mẹo nhỏ ngày hôm nay của mình sẽ giúp cho các bạn gọi là làm cho footage drone bình thường trông nó không bình thường hơn một chút. Không biết các bạn cảm thấy thế nào về video này, không biết hiệu ứng này có đủ để lừa các bạn từ một cái drone bình thường thành drone FPV không? Hãy comment ở phía dưới mình biết vậy nhé. Còn bây giờ thì trước khi tắt cái tab YouTube này đi, hãy nhớ nó có nút like, nút share và subscribe ở dưới nữa. Bây giờ thì bye bye.